một cột mốc quan trọng vừa được thiết lập. Hôm nay, chúng tôi hân hạnh bàn giao chiếc máy CNC 4 đầu, bàn làm việc 5m hiện đại bậc nhất. Đây là chiếc máy thứ tư mà Quốc Duy CNC cung cấp cho đối tác của mình. Máy được thiết kế tải nặng, kèm bàn làm việc cỡ lớn lên đến 5m, giúp quá trình gia công cắt phay đa vật liệu, từ cơ bản đến các mặt hàng quá khổ. Bàn làm việc với 2 cặp du lô kép giúp tì đè giữ phôi liệu chắc chắn trong suốt quá trình gia công. 2 hệ thống bơm chân không nước đi kèm theo máy với công suất 7.5 kW, đảm bảo lực hút ổn định cho từng khu vực bàn làm việc, góp phần mang lại hiệu quả sản xuất tốt nhất. Nếu anh chị cần biết thêm về dòng máy nào khác, hãy liên hệ với chúng tôi qua hotline 0903 600 113